Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tiếp tục với những món ngon cho ngày hè thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh flan mà là bánh flan cốt dừa. Công thức này cho những ai mà thích cái vị béo đậm đà như creme brulee luôn đó. Và cách làm vô cùng đơn giản. Cái cách làm sao để mình lấy bánh ra khỏi khuôn thiệt là dễ dàng. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh flan thiệt là ngon và béo này với Diễm nha. Đầu tiên thì Diễm đi giới thiệu về khuôn bánh trước. Thường bánh flan thì mình sẽ làm bằng cái khuôn bằng sứ, nhưng mà Diễm thử làm bằng khuôn silicon thì Diễm thấy khi mà mình lấy bánh ra nó lại dễ dàng hơn và bánh cũng ngon nữa. Quan trọng là mình canh thời gian nướng bánh thôi, và mình dùng những cái chén sứ này cũng được luôn nha. Và công thức này thì mình cần 6 chén, nó có cái chiều cao là 4 cm và đường kính là 8 cm. Diễm sẽ làm bánh ở hai khuôn luôn để cho mình dễ so sánh. Bây giờ mình đi làm phần caramel. Để cho caramel lên màu đẹp và mình dễ thấy đó thì mình nên dùng đường cát, và mình cần 55g đường cát trắng ha. Và mình có thêm ở đây là hai cái chén nước, mỗi chén là 30g, một chén để mình cho vào mình nấu chung với đường và một chén để mình cho vào mình ngắt nhiệt, cũng làm cho caramel nó loãng hơn thì mình dễ đổ ra hơn, đồng thời bánh khi mà mình ăn caramel nó tan đều hơn. Nồi thì mình cần cái nồi đế dày, thì Diễm thấy mình làm cái màu caramel nó sẽ lên đều và đẹp hơn. Đầu tiên mình cho đường vào nè, 55g. Tiếp theo thì mình cho nước 30g. Mình bắt nồi lên bếp và mình để cái lửa lớn nha. Mình nấu cho đường nó sôi và nó tan hoàn toàn. Khi mà mình nhìn vào thì mình sẽ thấy nước nó sôi từ ngoài vào trong, và khi nó sôi hết, ngay giữa đây mình thấy là đường nó vẫn còn. Nhưng mà lúc mà nó sôi bùng lên thì đường nó đã tan hoàn toàn rồi. Thì lúc này mình sẽ hạ xuống lửa trung bình. Như vậy để cho mình dễ canh cái màu, tại vì nếu mà mình để cái lửa lớn quá thì cái màu nó vàng rất là nhanh đó. Đó, khi mình thấy bọt bắt đầu nó sôi nhẹ lại như vậy thì mình đứng mình canh nha. Mình sẽ thấy màu của đường nó sẽ vàng ở xung quanh bên ngoài trước. Mình đợi chút xíu cho cái màu vàng này nó đậm hơn thì mình sẽ nhắc cái nồi là mình lắc đều, để cho cái màu nó được đều hơn. Lúc này Diễm vẫn giữ lửa trung bình. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình đợi nha. Mình đợi cho cái màu nó đậm hơn. Đó, mình thấy nếu mà ở bên ngoài nó tiếp tục cái màu nó đậm hơn bên trong thì mình lại nhắc cái nồi lên và mình đảo đều tí xíu cho cái màu caramel nó được đều. Rồi mình lại tiếp tục mình đợi cho cái màu đậm như ý mình muốn, nhưng mà Diễm thấy thường là cái màu cánh gián là đẹp nhất, đừng có để đậm quá thì nó sẽ đắng. Và mình cầm sẵn cái chén nước này nha, 30g. Khi mà mình thấy cái màu vừa ý là mình cho nước vào liền. Và lưu ý là lúc cho nước thì mình để cái tay mình cao chút, tại vì cái này đường rất là nóng. Mình cho nước vào, nếu mình để tay thấp thì cái hơi nước nó lên dễ làm mình bị phỏng. Đó, Diễm thấy được thì Diễm cho vào liền. Và mình cầm cái nồi lên mình lắc thiệt đều để cho nước nó tan đó, cái caramel nó loãng hơn. Đồng thời nó sẽ không có bị cái màu đậm hơn. Mình thấy đạt rồi thì mình cho liền ra những cái chén mình đã chuẩn bị sẵn. Nếu mà mình thấy cái đường nó chưa tan thì mình cứ bắt lên bếp mình nấu cho nó tan ra. Tại khi nước vào đường caramel nó dễ bị cứng nó khó tan. Nhưng mà Diễm thấy Diễm làm như vậy lúc nào cái caramel nó cũng tan đều hết. Mình chia đều cho 6 cái chén nha. Và mình lắc nhẹ như vậy để cho caramel nó phủ đều hết cái đế của cái khuôn. Rồi mình để ở đây cho caramel nó đặc lại. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái hỗn hợp flan. Diễm ở Na Uy thì Diễm thấy cái cốt dừa đặc hiệu này, hiệu Kati này ngon nhất. Còn nếu mà mình thích cái hiệu nào mà mình thấy vừa khẩu vị của mình thì mình cứ dùng. Mình cũng có thể dùng coconut milk ha. Nhưng mà Diễm thấy nếu mà thích béo đậm đà thì nên dùng coconut cream. Và Diễm có thêm ở đây là nước cốt dừa đặc có đường. Thì cái này ở Na Uy mình vào trong tiệm Việt mình mua là có, hoặc là siêu thị của Na Uy cũng có luôn. Còn nếu mình không tìm được thì mình cứ thay bằng sữa đặc có đường nha. Diễm thấy vẫn ngon, nhưng mà cái cốt dừa đặc này sẽ làm cho cái bánh nó đậm mùi cái cốt dừa hơn. Công thức hôm nay thì mình cần 2 cái trứng gà. Và trứng gà này Diễm cân luôn vỏ, nó có cái trọng lượng là 62g. Lấy một cái nồi nhỏ nè. Bây giờ Diễm sẽ cho cái cốt dừa đặc có đường vào. Công thức hôm nay thì mình cần 100g. Nếu mà mình dùng sữa đặc có đường thì mình cũng dùng 100g luôn.
Và để cho cái phần nước cốt dừa đặc có đường này nó loãng hơn á, thì Diễm cho thêm vào 50g nước. Mình cũng có thể cho sữa nha, nhưng mà Diễm thấy mình cho nước thôi, tại vì cái này là cái cốt dừa đặc mà, hoặc là sữa đặc có đường. Rồi mình bắt lên bếp, mình nấu cho cái hỗn hợp này nó nóng lên. Lưu ý là nóng thôi chứ không cần phải sôi ha. Đó, khi mà Diễm thấy hơi nước tỏa lên rất là nhiều và bên dưới cái đáy nồi mình nghe cái tiếng xèo xèo sôi nhẹ thì mình nhắc khỏi bếp. Mình khuấy thêm tí xíu nữa. Rồi mình mới lấy cái lon nước cốt dừa đó 400ml và mình cho vào. Công thức này thì mình dùng hết luôn cái lon cốt dừa này. Rồi mình khuấy cho cốt dừa nó hòa đều với lại cái hỗn hợp nước và cái cốt dừa đặc có đường. Cũng không cần phải đều lắm ha, tại tí xíu nữa mình sẽ rây lại. Sau khi mình thấy đều rồi thì mình cho trứng gà vào. Lưu ý là cái hỗn hợp lúc này nó chỉ ấm thôi, hoặc nó nguội cũng được chứ nó đừng có quá nóng nha. Nóng trên 70 độ C thì sẽ làm trứng nó bị chín đó. Và Diễm cho thêm vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Cốt dừa thì nó cần có tí xíu muối để cái vị nó đậm, vì vậy Diễm cho thêm 1/6 muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ mình dùng phới lòng ha, hoặc là mình dùng cái cây quết bột cũng được. Mình sẽ khuấy cho cái trứng này nó tan. Cái công thức này nó rất là dễ, mình khuấy mạnh tay cũng được, không có sao hết. Mình đừng có lo là cái flan nó sẽ không có mịn, nó có rỗ. Khi mà mình khuấy đều rồi thì mình lấy cái rây đó mình rây lại, để mình bỏ đi những cái lòng trắng mà giống như nó hơi lợn cợn, nó không có tan. Đồng thời nếu mà lỡ có cái vỏ trứng lúc mà mình đập bị bể vào đó. Đó, mình cứ rây ra như vậy, mình đợi cho cái hỗn hợp flan này nó chảy xuống hết ha. Đó, cái trứng lợn cợn này thì mình bỏ đi nha. Trước khi cho hỗn hợp flan vào thì mình cũng kiểm tra xem caramel nó đã đặc chưa. Diễm ấn vào thử, Diễm thấy nó đặc rồi nè. Tại vì nếu mà nó còn lõn thì mình cho cái phần flan vào, cái phần lân nó sẽ chảy xuống dưới làm cho cái bánh nó không có được đẹp và cũng khó lấy ra khỏi khuôn nữa. Đồng thời cái mặt bánh flan nó cũng không có được mịn, cái màu caramel cũng không đẹp. Mình chia đều cho 6 khuôn. Cái này là Diễm dùng khuôn silicon. Nếu mà mình dùng cái chén sứ đó thì mình cũng chia đều cho 6 khuôn luôn. Và để cho dễ dàng nhất thì mình dùng cái phương pháp là nướng cách thủy. Mình chuẩn bị một cái khuôn và cái thành khuôn này nó phải cao bằng cái khuôn flan, hoặc là ít nhất cũng phải 2/3. Và mình sẽ cho những cái bánh này vào. Hôm nay thì mình không cần phải che cái mặt bánh luôn. Diễm thấy nướng như vậy cái mặt bánh nó vẫn đẹp. Và mình dùng cái khay có rãnh để mình nướng nha. Mình để cái khay bánh ở rãnh giữa của lò nướng và mình nấu một cái bình nước sôi đó. Mình cho vào làm sao mà cái nước sôi nó phải ngập với cái phần flan, hoặc ít nhất phải là 2/3 phần flan. Như vậy flan nó sẽ không có bị rỗ khi mà mình nướng. Và lò nướng mình cũng làm nóng lò trước nha. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho vào mình nướng. Mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong thời gian từ 45 cho tới 50 phút. Lò nướng thì Diễm không có bật quạt và Diễm bật 2 lửa trên dưới. Thời gian nướng bánh rất là quan trọng nha, 2 cái khuôn này luôn. Và Diễm nướng thử, Diễm thấy Diễm nướng 45 cho tới 50 phút thôi. Sau 50 phút thì sẽ làm cho cái mặt flan giống như nó hơi cháy nhẹ, đồng thời nó dễ bị rỗ. Cái bánh này Diễm thử nướng gần 60 phút thì mình xem ở đây. Cái mặt flan nó không còn mịn nữa và bắt đầu giống như nó hơi cháy nhẹ trên. Tại vì mình không có che bằng cái giấy nhôm như cái cách Diễm chia sẻ làm bánh flan trước đây đó. Trong khi Diễm nướng bằng cái chén sứ đó thì Diễm nướng 50 phút. Thì Diễm thấy cái mặt flan nó rất là mịn và đẹp luôn, nó bóng nữa. Và mình thấy mình không cần phải che giấy nhôm ha, rút ngắn được thời gian và tiện lợi hơn. Mình để cho flan nguội hoàn toàn rồi mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh 4 tiếng là mình có thể ăn được. Đây là 12 cái chén flan và Diễm nướng bằng khuôn silicon và bằng cái chén sứ. Thì như Diễm nói hồi nãy đó, cái này Diễm nướng 50 phút thì Diễm thấy cái mặt rất là bóng mịn. Trong khi cái này Diễm nướng gần 60 phút mình thấy nó đặc hơn. Và lúc mà mình ăn mình cũng cảm giác là cái này nó béo, nó đậm hơn, nó hơi bùi nữa. Và nếu mà mình làm bằng cái khuôn silicon này thì khi mình lấy bánh ra Diễm thấy rất là dễ dàng. Mình không cần phải khởi xung quanh thành bánh nha. Mình úp ngược rồi mình dùng tay đó mình cứ ấn nhẹ cho cái caramel á. Lúc này nó đã tan rồi, nó chảy xuống thì tự động nó tách cái bánh ra luôn. Và như mình thấy ở đây bánh này mình nướng lâu, vì vậy bên ngoài bánh Diễm thấy giống như nó không có được mịn, nó hơi tách béo.
nhưng mà bên trong thì rất là mịn và ngon. Và khi ăn á, thì mình sẽ cho nước đá nha. Cái bánh này Diễm thấy mình cho thêm nước đá, mình ăn á, nó rất là vừa. Còn nếu mà mình ăn không á, thì nó hơi ngọt. Nhưng mà cho ăn kèm với đá Diễm thấy ngon lắm. Như mình thấy ở đây, bên trong rất là mịn. Còn nếu mà mình dùng cái chén sứ và mình phải rọc xung quanh cái thành á, thì Diễm thấy do mình không có che mặt nên cái mặt bánh nó hơi khô. Lúc mà mình rọc như vậy thì nó bị kéo lại làm cho cái mặt bánh nó không có được đẹp. Tại vì công thức này cái cốt dừa đặt hơi nhiều đó. Ăn dễ dàng nhất á, thì mình có thể để nguyên trong chén và mình múc như vậy. Còn nếu mà mình muốn lấy bánh ra cho dễ á, thì Diễm thấy mình dùng cái dao mỏng và mình sẽ chia cái bánh này ra làm tư. Sau đó mình sẽ úp ngược bánh lên dĩa, mình lắc nhẹ và mình thấy caramel nó chảy đều ra. Như vậy là bánh nó đã ra khỏi khuôn rồi. Bánh này thì mình cứ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha, được 5 tới 7 ngày. Vì vậy rất là tiện nếu mà mình muốn làm trước cho nhà có tiệc. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh flan này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.